Ngay lúc này tại sông cầu Thái Nguyên, nước lũ lên cao chưa từng thấy, có thể sẽ vượt mốc lịch sử cả đợt mưa bão Yagi vào năm ngoái. Bên bờ sông bên kia, nước đã ngập đến nóc nhà, còn bờ sông bên đây thì lực lượng bộ đội đang căng mình hết sức, dùng bao cát, bao đất để dập. Mọi người chạy nhanh nha, sông Bạc Khê đấy. Chị cho em lại.